Chào các anh chị. Cũng như hồi sáng thôi là tôi nói qua tới cái vấn đề đầu tư qua những cái nước nghèo, những cái nước vô sản. Thì hồi sáng tôi nói tới cái vấn đề là các anh chị mở những cái tập đoàn đa quốc gia ở những cái nước vô sản, và những cái tập đoàn đa quốc gia đó là hoạt động song hành với những cái tập đoàn đa quốc gia hiện có của các anh chị. Và những cái tập đoàn đa quốc gia hiện có của các anh chị đó sẽ là những cái tập đoàn, những cái thương hiệu gọi là hàng loại một, là họ đi trên top của thiên hạ, là đi trên top của thế giới, là chỉ bán cho những người tư bản thôi, là những người giàu thôi, chứ không có bán cho những người nghèo. Còn những cái tập đoàn mà các anh chị mới mở với những cái thế giới, với những nước nghèo, những cái nước đang phát triển đó, những nước thuộc thế giới vô sản đó, là những cái tập đoàn đó là những cái tập đoàn hạng loại 2, là họ gần gũi hơn với những cái người từ trung lưu trở xuống tới vô sản đều có thể mua được. Và ở đây mình nói, nếu mà mình nói ra thì là cái cuộc chiến thương trường ở đây vẫn còn, chứ nó không phải là mất. Tức là bây giờ là cuộc đấu tranh với những tập đoàn với nhau, mà ở đó là hai bên luôn, hai tập đoàn luôn, các chính phủ đều có cổ phần ở trong đó hết trơn, nên cuộc cạnh tranh nó diễn ra công bằng hơn, và nó phân nhau rạch rồi từng phân khúc một. Nên nói trắng ra mà nói, cái cuộc cạnh tranh đó thì nó đã rạch rồi, thì cái phân khúc khách hàng rồi thì chắc cái cạnh tranh nó cũng không có tới nỗi nào. Và thậm chí sau lưng còn có thể móc nối gọi là buôn bán phụ tùng với nhau. Nghĩa là như VinFast thì cũng phải mua phụ tùng của BMW, còn BMW thì ngược lại cũng phải mua một ít phụ tùng của VinFast, thì hai bên nắm tay với nhau làm ăn vậy thôi. Còn một cái vấn đề thứ hai nữa là ngoài cái chuyện công nghệ ra đó, thì các anh chị còn có cái vấn đề khác nữa, nhiều thứ lắm. Nó như là y tế thôi. Ở bên các nước phương Tây của các anh chị thì lúc nào khi mà người bệnh, người ta bệnh tới một cái mức nào đó là các anh chị mổ xẻ. Các anh chị bệnh theo cái cách gọi là các anh chị gọi là mổ người ta ra để các anh chị trị bệnh. Còn cái nền y học phương Đông gọi là y học cổ truyền nữa, là người ta trị bệnh đó, là cái cách là người ta trị từ từ, người ta dung hòa cái bệnh đó, người ta trị từ từ, người ta không cần phải mổ. Thì đó giờ các anh chị đâu có thấy khi nào mà khoa học phương Đông mà đi mổ xẻ đâu. Đông y học đó họ đâu mổ cái gì đâu. Thì thôi đơn giản thôi, như bây giờ tôi nói chuyện đơn giản thôi, như các anh chị bị dôi quá khớp xương đi, thì theo như là các nước phương Đông các nước phương Tây là họ mổ ra để họ cạo dôi. Còn ở các nước phương Đông thì họ dùng y học cổ truyền, họ uống thuốc. Họ uống thuốc đến một cái lúc nào đó, uống thuốc đó gọi là thuốc đông y học, chứ nó không phải là thuốc bào chế từ hóa chất, mà nó bào chế từ những cái loại cây. Nó bào chế từ những cái loại cây, rồi khi đó mà mình uống thuốc một thời gian thôi là tự nhiên cái lớp vôi nó sẽ bị tiêu biến luôn. Nó giống như nó tiêu biến luôn trong da thịt mình mà không cần phải phẫu thuật. Chỉ khi nào mà nó nặng quá hoặc nó nhiều quá tới cái mức độ mà không thể nào uống thuốc hết được thì mới đi phẫu thuật đó. Và có nhiều cái mà các anh chị bên phương Tây các anh chị không có tận dụng được, và đó cũng là cái cách mà các anh chị làm ăn kinh doanh. Ở bên đây tụi tôi có gọi là đông y học cổ truyền, mà các anh chị không có chấp nhận cái đó thôi, chứ cái đó nó không phải là dở đâu. Nhưng mà cái đó là cái bước đầu. Cái bước đầu khi các anh chị điều trị bệnh là các anh chị nên dùng đông y học trước, cho những cái người bệnh gọi là không có tới nỗi phải phẫu thuật, thì mình đâu có mổ xẻ người ta làm gì. Thì để mà cho cái hàng hóa đó qua bên các anh chị được thì các anh chị khẩu phần của anh đấy. Vậy thôi, các anh chị tìm ra những cái nét hay, những cái gì mà các anh chị chưa có đó. Đương nhiên nó phải bên đây nó phải tồn tại những cái mô hình mà bên anh các anh chị chưa bao giờ có. Cái đó là các anh chị cần phải xem lại. Tại vì tới thời điểm này luôn là chúng ta chấp nhận nhau, và chúng ta chấp nhận những cái hay của nhau, chứ không phải là chúng ta bư móc ra để chúng ta chê người này dở thế này, người kia dở thế kia, là không phải. Giống như chị bệnh vậy thôi, giống như học vậy thôi. Nghĩa là ban đầu là người ta chỉ là trị theo cái kiểu là cho uống thuốc trước. Đó là dành cho những cái người bệnh mà không có tới nỗi nào mà phải phẫu thuật. Đâu phải ai bệnh cũng phải phẫu thuật, người ta dùng thuốc. Rồi cho tới một cái lúc nào đó mà nếu mà những người mà nặng quá rồi đó là không thể nào mà dùng thuốc được, dùng thuốc nó không hết được, là buộc lòng phải phẫu thuật, thì lúc đó mới phẫu thuật.
chứ chưa gì hết trơn, mà mới bệnh nhẹ cũng phẫu thuật, mà bệnh nặng cũng phẫu thuật, mà hay yêu cầu mà do quá là phẫu thuật. Cũng giống như sỏi thận thì sạn thận đó, thì các anh chị biết bên đây là chúng tôi đâu có cần phải phẫu thuật, chỉ cần uống thuốc thôi cũng hết, cho dù cái sạn thận nó bự cỡ nào. Còn bên các anh chị là tôi chắc chắn luôn, các anh chị phải dùng tia laser, các anh chị bắn cái trái sạn thận ở trong đó, hoặc giả là các anh chị phẫu thuật để lấy cái cục sạn thận ra. Tại vì các anh chị không có những cái bài thuốc đó, mà chỉ có nước phương Đông họ mới có. Tại vì họ trị bệnh là họ trị từ từ, nhưng mà cái trị từ từ nó dở ở cái chỗ là nó chỉ trị được những cái bệnh gọi là nhẹ thôi. Giống như là do quá khớp xương thì nó vừa vừa thôi là ta trị được, chứ đừng có để nó mọc dài ra rồi kêu uống thuốc phương Đông làm sao mà trị được. Phương Đông sẽ không bao giờ trị được, và lúc đó mới dùng cái phẫu thuật của phương Tây. Mà bây giờ nói mà các anh chị nhập khẩu qua cái thuốc đó qua thì cũng chưa chắc gì các anh chị chịu nữa. Vì vậy các anh chị phải nghiên cứu là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa, các anh chị muốn thì các anh chị cứ cổ phần. Đó, các chị mời họ làm ăn thì họ làm với các anh chị thôi, chứ có gì đâu mà giấu giếm gì nữa giờ. Còn cái vấn đề mà kinh doanh mà phụ tùng đó thì tôi nói với các anh chị nữa, là những cái tập đoàn lớn đó, là họ đi ở hai cái phân khúc khác nhau, thì cái chất lượng phụ tùng cũng khác nhau luôn đó. Nếu mà nhập khẩu phụ tùng đó kia mà các anh chị bán phụ tùng đó, là lúc đó cái trường phái kinh doanh của mình đó, là hiện tại là nó lùi vô trong, nó nảy nở bên ngoài và nó nảy nở luôn cả bên trong cái phần phụ tùng luôn, chứ nó không phải chỉ duy nhất nảy nở bên ngoài đó. Như tôi nói hôm bữa đó, là tôi hợp tác với Mỹ đó, mở một cái hãng siêu xe thể thao ở Bình Nhưỡng đó, để mà hỗ trợ cho cái chương trình thống nhất Hàn Quốc đó. Thì các anh chị biết, mở một cái hãng siêu xe đó đi, là nó sẽ đấu lại với Lamborghini, với Ferrari của Italy. Nhưng mà tại sao chúng ta lại không nghĩ một cái trường phái khác? Như cái chiếc Lamborghini bây giờ nó bao nhiêu tiền? Cái chiếc Ferrari bây giờ nó bao nhiêu tiền? Tôi nói thiệt luôn, nó rẻ luôn, cũng phải 300.000 đô đó. Mà tôi mở cái hãng xe ở bên Bình Nhưỡng là tôi bán con 150.000, 200.000 thôi, thì đấu nhau cái gì? Các anh chị mắc hơn tôi, mà các anh chị đi cái phân khúc gọi hạng sang, tôi đi cái phân khúc bình dân, hai người khác nhau hoàn toàn là gì mà có chuyện đấu đá đây đó. Mà khi mà các anh chị lại có cơ hội nhập những cái gọi là những cái phụ tùng mà giá rẻ đó, từ những cái hãng mới mở đó, từ những cái tập đoàn đa quốc gia mà các anh chị vừa mới liên kết mở ra, các anh chị sẽ có cơ hội nhập được những cái phụ tùng giá rẻ mà chất lượng đàng hoàng nha, chất lượng tốt nè, để mà làm giảm cái chi phí sản xuất cho các anh chị. Lúc đó cái giá thành còn nguyên, cái giá thành vẫn như vậy thôi, chứ không phải mình nhập cái phụ tùng nó rẻ xuống rồi tự nhiên cái giá sản phẩm mình nó rẻ xuống, làm vậy. Mình nhập được cái phụ tùng giá rẻ nhưng mà cái hàng của mình còn nguyên, cái giá trị sản phẩm, cái giá trị thương hiệu của mình vẫn còn nguyên, không có bị cái gì hết. Tại vì có khi nào mà mình nhập có vài ba con ốc thôi mà mình giảm giá chiếc xe từ 300.000 đô giảm xuống 150 hả? Đâu có chuyện đó, phải không? Cái đó cũng là một cái cách để mà cho kinh tế, mà nền kinh tế hợp tác nó nảy nở như vậy, là tôi bảo đảm luôn công ăn việc làm nó sẽ rất là vô tư. Thậm chí ở Việt Nam hay thậm chí ở Mỹ đi chăng nữa thì nó cũng rất là vô tư. Và như thế, khi mà các anh chị đầu tư như vậy, sẽ không bao giờ còn cái dòng người di cư nữa. Tại vì họ ở đây họ làm được 2.000 tháng, họ qua các anh chị 4.000, thì tương quan thì nó cũng như nhau thôi, chứ nó khác nhau chỗ nào đâu mà cần cái gì mà phải gọi là mình đi di cư qua bển để mình kiếm cái gì giờ. Ở đây mình cũng có thể làm giàu được, cũng có thể khởi nghiệp được, thì mình đi di cư để làm gì? Không, thì tự nhiên lúc mà người ta làm ăn được, người ta có công ăn việc làm, mà ai đâu rảnh mà đi vượt địa Trung Hải qua châu Âu để làm gì? Qua châu Âu 4.000, ở châu Phi cũng 2.000, rồi đi đâu nữa? Không, lúc đó cái cuộc di cư là nó trở nên vô nghĩa. Và lúc đó người ta đi di cư á, là theo ở một cái chiều hướng khác, nghĩa là người ta đi đầu tư, hoặc giả là các anh chị thiếu lao động đó, các anh chị tuyển lao động nước ngoài thì người ta mới qua. Chứ còn tự nhiên người ta tràn qua nước các anh chị thì tôi nghĩ cái chuyện đó không có đâu. Thì Thủ tướng Đức Angela Merkel đó, bà cứ yên tâm mấy cái chuyện đó. Hồi đó là tôi đã hứa với các anh chị rồi, là tôi sẽ ngăn chặn được cái dòng người di cư cho các anh chị. Bây giờ là cái chuyện bây giờ mở cửa kinh tế là tôi chắc chắn là tôi sẽ làm được cái chuyện đó. Và lời tôi nói là không bao giờ nói suông, nói là phải làm chứ không có nói suông được. Thấy không? Mình sống phải có uy tín chứ, mình đâu có nói chơi chơi rồi thôi được.
Cũng có một chút xíu về cái vấn đề gọi là cá nhân của tôi đó, cái chuyện tiểu sử của tôi đó, thì tôi khuyên các anh chị là nên bỏ qua đi. Để cho tôi cũng nói ra ở đây luôn cho mọi người an tâm, chứ để thôi bây giờ tôi mạnh quá rồi, tôi có thể quy động được cả giới tư bản và giới vô sản rồi, tôi rất là mạnh rồi, tôi không thể nào mà tôi tới đây là để lựng anh hùng trong thiên hạ thôi, phải không? Phương Tây có ai? Angela Merkel phải không? Theresa May phải không? Emmanuel Macron, thủ tướng Donald Trump rồi. Còn phương Đông có ai? Có Tập Cận Bình phải không? Shinzo Abe phải không? Có Phan Minh Hải tôi đây, phải không? Chứ mình không có tôi không phải là tôi ra đây bây giờ tôi quá mạnh rồi mà tôi đi đấu với những cái người mà họ không cân sức với tôi thì tôi không đấu, phải không? Thà là tôi mở một cái hãng máy bay rồi tôi đấu lại Boeing, tôi đấu lại Airbus, vậy mà tôi đấu, phải không? Chứ còn tôi đấu với những cái người mà họ không cân sức, không ngang tài ngang sức với tôi là tôi đấu để làm cái gì, phải không? Cũng giống như bây giờ tôi đang mở cái hãng máy bay đó tôi liên kết với Hàn Quốc đó, tôi mở cái hãng máy bay đó. Các anh chị nghĩ đi, sau một thời gian này Việt Nam sẽ đóng máy bay thương phẩm luôn, sẽ bán ra thị trường luôn để đấu với Boeing, đấu với Airbus đó, đấu vậy đó, vậy mà đấu. Chứ còn mấy cái chuyện khác là không chơi. Thì tôi cũng nói với các anh chị luôn, tôi cũng nói ra để cho hai bên này họ yên tâm, chứ để thôi họ cứ hỏi hoài, họ hỏi tôi là như thế nào hoài. Tôi nói thiệt, tổn thất thì nằm bên phía tôi đó, nhưng mà thôi bây giờ tôi mạnh quá rồi, tôi không đấu với những cái người không có khả năng chống đỡ, tôi không đấu. Phải chi mà làm một cái hãng nào đó, một cái đất nước nào đó thì tôi sẵn sàng làm chuyện đó, còn cái này là người dân thường thì tôi đấu để làm cái gì. Bởi vậy thôi, mình nói chuyện cá nhân chút thôi, rồi mình lại tiếp tục lấy vấn đề mà đầu tư qua những nước nghèo. Ở đây các anh chị bên thế giới tư bản là các anh chị luôn nghĩ rằng là công nghệ của các anh chị hoặc là cái gọi là cái thành phẩm của các anh chị nó tốt, và các anh chị không có chịu du nhập của người ta, các anh chị không có chịu du nhập cái gì từ những cái nước nghèo, cho các anh chị nghĩ rằng ở đó không có cái gì hay, không có cái gì tốt. Tôi xin thưa với các anh chị, ở đó có nhiều cái tốt lắm, nhưng mà các anh chị chưa phát hiện ra thôi. Như nãy tôi nói với các anh chị vậy đó, là mình dùng cái y học cổ truyền của phương Đông đó để mà mình trị những căn bệnh mà gọi là như là sạn thận hoặc là như là do quá khớp xương đó, mà nó dạng như vừa phải, là không cần phải phẫu thuật, mình chỉ cần uống thuốc thôi dẫn hết. Thì mắc mớ gì đâu mà các anh chị mà không dùng những cái đó, mà các anh chị cứ đè con người ta các anh chị phẫu thuật, người ta nặng cũng phẫu thuật, mà nhẹ cũng phẫu thuật. Thì các anh chị biết rồi đó. Nói chung tôi ở ký túc xá nói chung cũng hơi lộn xộn, thì các anh chị nghe cái đội phân tích của các anh chị đó thì cái phân tích đàng hoàng. Mà còn một cái chuyện nữa, tức là những cái chuyện mà các anh chị không làm được đó, các anh chị không hiểu đó, thì còn một người nữa các anh chị có thể hỏi, đó là em tôi đang bên Hàn Quốc, Phan Thị Thu Thảo, không chị? Và người đó là người Việt Nam, người đó sẽ hiểu được những cái video clip tôi đang nói cái gì, tại vì người đó sống với tôi từ nhỏ tới lớn, người đó sẽ hiểu được tôi, và người đó biết tiếng Anh nha các anh chị. Thì các anh chị cứ tới đó hỏi bằng tiếng Anh thôi, cái gì không hiểu cứ hỏi người đó sẽ giải thích cho các anh chị nghe để các anh chị hiểu. Chứ tôi không có biết tiếng Anh đâu, tôi biết nhấp nhem mà tôi không có giải thích được đâu. Không, tôi chỉ nói ra thôi, còn cái người giải thích là cái người kia kìa. Thì các anh chị muốn gì đi kiếm người kia kìa, chứ tôi giải thích không có được đâu, tôi bó tay rồi. Thì tôi ở đây tôi quay tầm chắc cỡ hết tuần tới, thì chắc hết tuần tới là tôi cũng hết ý rồi, tôi đâu có còn ý gì nữa đâu mà tôi nói đó. Thì lúc đó tôi mới đi vòng vòng miền Bắc, đi xuống Hạ Long, quận Ninh Bình hoặc là Lai Châu vậy đó. Tôi đi vòng vòng như đi du lịch, rồi tôi vừa đi vừa quay, vừa đi vừa nói về chủ nghĩa xã hội mới. Chứ nói thiệt với các anh chị luôn, tôi mà ngọn chỗ tôi nói riết rồi đâm ra nó cũng kỳ nữa, rồi nói có mấy ý nói hoài đó. Hồi sáng giờ là tôi tập trung tôi nói cái chuyện mà đầu tư vô những cái nước nghèo. Tôi nói đây cho các anh chị biết là mình đầu tư, mình mở những cái doanh nghiệp mới. Nếu như bình thường mà nói với các anh chị thì các anh chị sẽ nghĩ rằng là tôi dụ các anh chị đầu tư để mà đánh lại các tập đoàn của các anh chị, mà thiệt sự nó không phải vậy. Thiệt sự bây giờ tôi biết các anh chị là các anh chị, cái lực lượng lao động của các anh chị đang rất là hạn hẹp, thậm chí như Nhật Bản luôn, cái chi phí sản xuất họ rất là cao. Họ giỏi giả họ đầu tư qua bên đây, nhưng mà tôi nói các anh chị
Bây giờ tôi mở ra cái trường phái mới rồi, thấy không? Các anh chị được quyền sử dụng lao động của các anh chị để tạo ra những cái sản phẩm loại 1 cho tầng lớp thượng lưu. Còn khi mà các anh chị đầu tư ở nước ngoài đó, là các anh chị chủ yếu là tạo nên những cái sản phẩm loại 2. Tại vì sao? Tại vì cái giá nó rẻ hơn, thấy không? Là vừa có đất sống cho lao động của các anh chị, mà cũng vừa có đất sống cho những cái nước lân cận các anh chị, những cái nước có mối giao thương với các anh chị, phải không? Chứ mình không thể nào mà mình đầu tư cái nhà máy qua bên đây được, làm gì là không có thành công đâu. Rồi dần dần mình bị hao mòn cái gọi là cái thương hiệu của mình luôn. Thì hồi sáng cái đó tôi đã nói rồi. Và cái vấn đề ở đây nữa, hồi trước tôi đã nói với các anh chị là các anh chị cần phải có một cái tổ, một cái nhóm người qua bên đây nghiên cứu, tức là qua bên những cái nước phát triển, nước đang phát triển đó, nghiên cứu để mà các anh chị tìm tòi ra những cái hay của họ, những cái mà các anh chị có thể khai thác được trước khi các anh chị đem cái công nghệ các anh chị qua. Thấy không? Người phương Đông á là họ dùng y học cổ truyền nha, đó, có bao nhiêu đó thôi mà các anh chị chưa khai thác được cái đó đâu. Người Tây các anh chị chỉ nghĩ là khoa học là đứng đầu thôi, mà cái đó nó hay thiệt, khoa học là hay thiệt, tôi công nhận cái đó. Nhưng mà cái y học cổ truyền nó cũng phải dở, tức là mỗi cái nó chỉ hay ở một góc độ thôi. Tức là khi mà mình nặng quá thì mình dùng cái khoa học phương Đông là đúng, còn khi mà mình vừa mình chưa cái gì hết trơn á thì mình nên dùng cái y học cổ truyền của phương Đông này đi. Còn mình nặng quá thì mình dùng cái khoa học của phương Tây. Thì mình chia ra làm hai, tức là phương Đông thì đi cái bước 1, còn phương Tây là chờ lại đi cái bước 2. Như vậy thì lúc đó các anh chị mới hiểu cái người phương Đông. Khi mà các anh chị qua đây các anh chị làm ăn, mà các anh chị mà không hiểu người phương Đông, mà các anh chị làm hoài làm cũng có được đâu. Tại vì khi mà các anh chị mở doanh nghiệp rồi, các anh chị mở cái thương hiệu đa quốc gia loại 2 rồi đó, mà các anh chị mà không hiểu được thì làm sao các anh chị kinh doanh ở đây được. Các anh chị cứ đem con người ta ra mổ xẻ để mà nghiên cứu là không thành công đâu. Các anh chị phải hiểu họ mới được. Các anh chị phải du nhập những cái gọi là nền tảng của họ đó. Thì cái gọi là y học cổ truyền của họ là đã mấy ngàn năm qua rồi, là buộc lòng các anh chị phải du nhập cái đó vô rồi. Thì các anh chị mới hiểu họ. Thì các anh chị hiểu họ rồi các anh chị mới làm ăn với họ được. Chứ các anh chị không hiểu, các anh chị ngồi ở bên nước Mỹ thì làm sao biết bên Việt Nam đang nghĩ cái gì. Thậm chí hồi ngày xưa luôn, các anh chị qua đây các anh chị đánh giặc luôn, các anh chị cũng đâu có hiểu người Việt Nam đâu. Nói thiệt luôn, khi mà các anh chính vì các anh chị không hiểu, cái cuộc chiến nó mới dài dẳng tới 20 mấy năm. Chứ nếu mà các anh chị hiểu, tôi bảo đảm các anh chị trong vòng năm 1 xong hết trơn, quánh đập gì nữa. Tại vì sao đợt này không có chiến tranh thế giới lần thứ 3? Tại vì tôi hiểu các anh chị. Tại vì tôi học kinh tế của Đức với Mỹ, tôi hiểu, nên tôi làm là các anh chị vừa bụng. Còn những người phương Đông ở đây họ đâu có hiểu các anh chị đâu, các anh chị cũng không hiểu họ luôn, rồi hai bên chỉ quánh lộn được thôi chứ làm gì giờ. Thấy không? Vì sao năm 1973 các anh chị rút đi là chính phủ Việt Nam Cộng Hòa sụp đổ liền? Tại vì các anh chị không có hiểu họ. Thấy không? Các anh chị cứ tưởng là các anh chị đỡ họ rồi là họ sẽ trụ được. Các anh chị không hiểu họ đâu, các anh chị không hiểu người phương Đông. Vì vậy tôi khuyên các anh chị du nhập những cái gọi là căn bản nhất của người phương Đông để mà các anh chị hiểu được trước khi các anh chị qua đây. Đó là cái y học cổ truyền đó. Mà hiện tại tôi đang đầu tư rất là mạnh cho y học cổ truyền. Không phải là tôi nói để tôi bán hàng đâu, mà cho dù tôi nói để cho tôi bán hàng đi chăng nữa thì trong đó tôi vẫn chia cổ phần cho các anh chị lo gì. Đó, nhưng mà tôi khuyên các anh chị là nên du nhập cái đó để các anh chị hiểu hơn. Đó, nó chỉ đơn giản vậy thôi. Mà chính là từ cái chỗ mà các anh chị đau bệnh đó, các anh chị vô đó coi cái cách người ta trị bệnh đó, rồi từ từ các anh chị mới hiểu. Chứ còn mà nói mà trắng ra luôn á, mình đi qua đây mà mình nghiên cứu người phương Đông mà như người phương Tây cứ làm khoa học, không phải đâu. Tại vì kinh tế học hành vi của ông Richard Thaler đó, ông đã nói sẵn trong đó rồi. Mình cứ nghĩ là 10 người á, khi mà gặp cục đá là sẽ bước qua cục đá. Thấy không? Cái này là cái giả dụ mà tôi nói cho các anh chị thôi. Nhưng mà trong đó khi mà các anh chị ngồi kỹ đi, chỉ có 3 người họ bước ra cục đá thôi, còn 7 người còn lại họ tránh cục đá và họ đạp lên cục đá, họ đủ kiểu hết. Nhưng mà khoa học thì chỉ qua đúng một đáp án thôi, gọi là bước qua cục đá thôi, tức là khoa học đã chứng minh rồi, giống như vậy đó. Nhưng mà cái thực tế, cái hành vi của người ta nó khác nhau hoàn toàn, nó không thể nào mà giống trong khoa học được. Đó là lý do tại sao cần phải nghiên cứu.
Đó, mà các anh chị giỏi cái phần nghiên cứu lắm, thì tôi biết các anh chị du nhập cái phần y học cổ truyền thời gian là các anh chị rành người phương Đông luôn. Các anh chị rành cái nết mà họ là quyền bí của họ đó, họ chơi bùa mà các anh chị. Ở bên phương Đông vẫn còn chơi bùa nha, chứ không phải chơi đâu á. Các anh chị phải biết cái chuyện đó trước khi các anh chị qua đây làm ăn. Chứ các anh chị mà không biết chứ anh chị làm ăn không có thành công đâu. Thì cũng giống như thời xưa thôi, năm 1973 các anh chị rút đi là năm 1975 cái chế độ các anh chị xây dựng gần 20 năm là sụp đổ một cái ào vậy đó. Tại vì các anh chị không có hiểu họ. Không, các anh chị thậm chí tới bây giờ luôn nè, các anh chị qua đây chỉ đầu tư lợi dụng lao động giá rẻ thôi, chứ các anh chị không bao giờ hiểu được họ. Và tôi hiện tại tôi đang mở ra một cái trường phái mới luôn đó. Tại vì sao? Tại vì tôi là người phương Đông mà tôi hiểu cái nước phương Tây, là tại vì tôi học của phương Tây. Mà tôi lại là người phương Đông, tôi với họ là một đó chứ mấy người đâu, tôi với họ là con thứ một đó. Thì họ chơi bùa vậy tôi chơi cái gì? Phải không? Thì tôi với họ cũng giống vậy thôi. Bởi vì tôi nói ở đây đâm ra nhiều người ta đồn tôi đi chơi bùa để tôi nói chuyện cho các anh chị nghe. Tại vì thế giới này đâu có ai nói chuyện cho cái giới tư bản nghe được đâu, chỉ có mình anh tôi thôi. Ở đây là mình để nói chuyện chơi thôi nha, chứ tôi cũng không có chơi bùa đâu, đừng nghĩ vậy. Thôi 20 phút rồi, đây tôi đăng lên cái đã, lát tôi sẽ nói tới cái nền kinh tế hợp tác ở những cái nước gọi là đang phát triển. Cái nền kinh tế hợp tác đó là tôi đang xây nha. Vì vậy các anh chị mà muốn bán hàng qua bên đó các anh chị phải coi kỹ cái vấn đề này đó. Nếu không các anh chị bán hàng qua không có được đâu, tại vì tôi siết thị trường rồi. Rồi các anh chị để video clip kế tiếp đi để tôi đăng cái này lên cái.